Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ chơi một tựa game mới nha, gọi là game Dead Day nha. Cái đoạn này nó vô hơi lâu xíu và thông cảm nha. Đây, tựa game tên đây nha. Bạn nào muốn tải thì cứ nhấp vào tên này mà tải nha, mình không để link được nha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ cắt cái đoạn mà đi vô nha. Rồi nha, vào xong rồi nha. Đây là một thể loại game chiến tranh. Mình đã chơi tới cửa 6 rồi. Và mình sẽ chơi một trận nếu có thời gian, hai trận nếu có thời gian. Không thì thôi mình sẽ cố gắng làm cái trận cho nó thật nhanh, là trận thứ 5 mình sẽ làm cho các bạn xem tiếp nha. Ok, mình đang bị đau cổ họng nên là mình nói nhỏ xíu, các bạn thông cảm với mình nha. Mình không biết nó có thu âm được không nữa. Định mở cái đoạn vào nó hơi lâu, cắt luôn cái đoạn vào hết chưa. Nhưng mà cái game này cũng giống như thể loại là game Battlefield thôi, không khác gì hết á. Rồi, đã lâu quá, bây giờ mình sẽ cắt nè. Ok, cho mọi người nhớ bạn. Mình sẽ bắn cho nó là xem nha. Hồi nãy lỗi âm thanh, bạn thông cảm với mình. Rồi ok, chiến đấu. Đoạn này quăng lựu đạn cho nó nhanh nha. Rồi đổi khẩu này. Đéo biết tên là cái giống gì luôn. Rồi cái đoạn thứ 3 này nha bạn. Nó là hỗ trợ của 30k rồi. Tao mày trâu không? Mày trâu nữa tao không? Mày trâu hơn tao không? Mày hả mày? Đấy rồi. Cái này quăng cái đạn nha. Một viên à. Rồi đó, các bạn nhìn lựu đạn cho nó nhanh nha. Nó xác định liền 7 đích. Bên đây cũng còn lựu đạn luôn. Yên thôi, rồi chui. Rồi mình sẽ làm thêm một ván thêm nha. Thời gian mình sống sót là 2 phút 50 giây. Rồi bây giờ mình sẽ làm thêm trận này nữa và mình sẽ kết thúc video nha. Cho trận này thử xem. Rồi
Zombies are crawling all over the countryside. Kill them all. Move out. Nó làm cho mình Fire in the hole. Heads down, boys. bắn bể đầu nó, mờ bơi ra. Nhưng mà bấm nó cho tôi pha với mình tráng sẽ đổi chậm. Đâu hai bạn phải nè. Rồi 34. Hai đạn vào rồi dọc. Quá bá đạo. Cái này dùng lựu đạn luôn cho nó nhanh gọn được và lẹ nha. Bye bye. Đầu hàng rồi, đầu hàng rồi. Không mở lựu đạn luôn, bất ức rồi. Xong. Còn thằng bên này nữa nè. Thắng. Vậy thôi, và mình sẽ kết thúc clip tại đây. Bạn nào xem video thứ hai hãy để lại một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Và hẹn gặp lại các bạn clip sau. Bye bye.